Quá trời, đánh cái hông, đánh cái hông, đánh cái hông, đánh cái hông. Đẹp quá, cô ba Sài Gòn. Chúc mừng chị với cái Nam Phi liên hoàn kế. Cảm ơn em. Chị có dự định là ra cái gì mới chưa? Chị muốn ra một cái talk show giống như là cái mà em đang làm. Thực sự chị rất là thích cái màu này. Chị rất là thích khai thác người khác. Em coi cái quyền lực gáy nóng của chị rồi. À, Chị là coi như là rất sung máu luôn. mỗi ngày chị đều tốt hơn. Đều biết cách nói như thế nào để thuyết phục hơn. Nhưng mà cái máu tăng động cũng không thể nào thay đổi được. Mặc dù đã rất là cố gắng kiềm chế, phải không? Nhưng mà quan điểm mình không đúng, cái điều gì mà không đúng mình nghĩ là không, em không. Người ta đang nói cái bà cho em cho 25.000 gì đó. Lời của anh rất tôn trọng tất cả những nhân vật trên đó bởi vì họ có lao động. Chẳng lẽ có cách kiếm tiền mà không lao động à? Có chứ. 25.000. Sao em? Là cái đó là chị thiệt sự là chị bị buột miệng hả? Nó nhạy cảm là mình có thể nhớ được liền, giống như là cái hashtag á. Còn một câu nữa, một cái câu chị nói về vấn đề đó luôn mà nói một cách hết sức là thẳng thắn. Chị nói thì sao? Chương trình không cắt, nhưng mà chị nói là thôi cắt đi, bởi vì lúc đó phát ra ngay trong cái thời điểm là hoa hậu hay hit nhiều lắm nên chị cũng không muốn. Thì thực sự chị chỉ nói lên quan điểm của chị thôi. Kinh doanh vốn tự có. Ở Việt Nam chúng ta thì chưa chấp nhận, nhưng mà ở những đất nước văn minh hơn thì họ có nguyên cả một khu. Hà Lan chẳng hạn. Và điều đó thì đối với chị là cái gì cũng vậy. Có cầu thì mới có cung. Kinh doanh vốn tự có thì bình thường. Nhưng quan trọng cái đối tượng kinh doanh, cái vốn tự có là ai. Em là một cái cô mà, nhưng mà giống như những người ta nói gái bán hoa thì không nói. Còn nhưng hoa khi hậu thì em không được. chính xác, em là một hoa hậu, em đứng trên đó, em là chuẩn mực của cái đẹp về đạo đức lẫn nhan sắc. Mà em đi làm ngược lại những điều đó, trong khi em lên rao giảng mọi người sống là phải biết tích cực, sống là phải biết vươn lên phía trước, phải tự mình như thế nào, tự thân vận động mình như thế nào, rồi kể lại một quá trình. Ai cũng vậy, tôi khó khăn nào nhưng hôm nay cuối cùng em đi ngược lại những điều em đã nói, em rao giảng. Thì đó là chị không đồng ý. Nếu chị là người đứng đầu đất nước, thí dụ một đất nước tưởng tượng, là chị có cho hoạt động mại dâm không? Không, bây giờ em hỏi ngắn gọn là ví dụ như cái dịch vụ nó mở ra, chị có cổ xuyến hay không? Chị thấy tất cả những đất nước văn minh người ta có mà. Nhưng mà nó phải trong khuôn khổ, trong một cái được gọi là phạm vi, được một kiểm soát một cách chặt chẽ. Đóng thuế. Chính xác, phải có thuế em. Đúng. Đó là cũng 25.000 mà thuế nhiều lắm. Nhưng những người làm trong đó phải đưa xét nghiệm hàng tháng, sức khỏe, kiểm tra sức khỏe thì chị thấy thực sự bình thường mà. Rồi, hôm nay á, ngoài Nam Phương nên là tập Tết mà, đúng không? Tết năm nay là Tết con gì? Không Đi nhớ. người mẹ Tết con heo. Tết con heo. Yeah. Ok. Chúng ta sẽ có thêm một người bạn nữa. Xin mời người bạn của Dustin. Hello chị. Oh my god. Nó làm quá dễ sợ. Trời ơi. Không, chị lúc đầu chị cũng đoán là BB Trần nha. Tại sao chị cũng nắm được một phần lịch của BB Trần thì chị BB Trần tạm thời bây giờ chị BB Trần cũng chung một người quản lý. Bây giờ để thôi bây giờ uống chứ nhỉ? Dạ cho em 2 ly nước suối. Trà đá đi em. Nước suối trước. Mình đi bar mà. Ok, Mình trà uống đá. trà đá chứ. Ở đây thì nó sẽ có một cái gọi là White Pass. Ở đây nó có một cái kim tự tháp. Khi mà mình đăng ký subscription, mình đăng ký mỗi tháng 6 triệu hoặc là 15 triệu, mình sẽ có 2 gói. Và sau đó mình đi đến mỗi cái quán bar mà có cái device này thì mình tap vào bằng cái app là mình sẽ được một ly free hoặc là một chai rượu free. Bất kể mọi người đi đâu mà thấy cái White Pass trên cái quầy bar hoặc là quầy nhà hàng nào đó thì mọi người Là biết. mình chỉ cần áp vào Đúng rồi mình rồi. lấy rượu ra. Hôm nay em uống. sẽ lấy cho mọi người mỗi 2 ly cocktails. Mình sẽ dùng rượu Naked Grounds. Cái chai này mọi người thấy nó có cái đặc biệt gì? Có cái con chim gì nè anh? Xíu. Xíu. Và nó không có nhãn hiệu. Tinh thần của thương hiệu này là không che giấu, trần trụi. Vậy là mình uống vô là mình sẽ cởi ra. Hiểu không? Trần trụi mà em. Không hiểu hai chị em mình muốn gì. Đúng, chính xác. Mỗi một người mình sẽ chọn một cái tính cách. Ví dụ như hai người là những người rất thật, thẳng thắn thì mình dùng một cái loại rượu mà nó mang cái tinh thần naked. Đúng. Yeah, hiểu. Trần trụi. Đúng. Trần trụi. Đây là blended malt whisky. Thì nó là một dạng khi mình có hai loại single malt, blended malt. Single malt là người ta lấy lúa mạch ở đúng một cái vùng để trồng và người ta làm rượu thôi. Còn blended là người ta dùng lúa mạch nhiều mẻ khác nhau, nhiều vùng khác nhau, người ta trộn lại gọi là blended. Trời ơi, BB ơi, tươi luôn. Đang mặc áo dài đó. Đang mặc áo dài đó. Mấy anh làm nhạc nhớ canh cái hình của em để dựng cho đúng. Vô. Mình ngửi nhẹ. Ngon nè. Ở cái hậu của nó Dẻo sẽ quá ngọt đúng không? ngào hơn. Trước giờ em cũng có quen uống những cái Chính loại xác. rượu này nhiều, em chỉ uống chuối hộp thôi. Pha với xì tin thì nó ngọt sẵn rồi. Lúc đó em đi nhậu với bạn. Thì lúc đó là đang nhậu rất là sung, mọi người đang vui mà đang sung mà. Lấy một cái ly cối lớn này nè và pha rượu với lại xì tin trong đó. Sau khi em uống 3 ly đó xong, tại em thua mà, là anh có tin là trời ơi em làm giữa đường luôn.
coi như là nôn mửa giữa đường. Là từ đó về sau em nghe mùi rượu em sợ. Chuối hột không uống nổi đâu. Thì bởi vì Nặng em rất lắm. sợ, em rất cực kỳ sợ luôn á. Chị uống chuối hột chưa? Rượu gì cũng uống rồi á. To the rhythm of the violent breeze. Đây là món Nam Kỳ lục tỉnh. Nó có whisky, em dùng Naked Grouse whisky, Galliano, chanh, đường có pha hồi. Mời đi. chị. Nó có hạ độc mình không? Em không biết, em thấy có cái gì trong đó kìa. Ê, cái này là cái gì vậy? Bông ngải. Bông ngải. Cái gì không ngại mấy Cái này là má. bông ngải hả em? Trời ơi, em ơi, giờ ra đường Thạch Xanh thì ít mà Lý Thông thì nhiều. Không em hiểu phải, tại vì bản thân hai đứa nó sống tạo nghiệp quá. Cho nên là rất là sợ. Bớt tạo nghiệp. Đây là gừng. Ngon. Thì, Vậy uống không chị? Cái này là em sẽ làm whisky Ngon mà đúng sour. Mê. Em thích cái mùi quế lắm nha. Em cực kỳ thích mùi quế. Hồi là Sao cái nó món giống mà quế có vậy hoa. anh? Cái mùi á. Hồi á. Mà sao giống cái mùi cái cây quế chị biết không? Biết. Nó giống ghê luôn á. Là mình sẽ nghiền nát. Gừng. Bước đầu tiên chúng ta sẽ nghiền nát gừng. Và bước thứ hai thì chúng ta sẽ bắt đầu cho whisky Dạ. naked vào. Naked vị- Grouse nó có vị whisky. Naked chua. grouse vào. Chua chua ngọt Wow. ngọt ha. Ngon. Và nó thơm nữa. Nam Kỳ lục tỉnh là cái em đang uống. Dạ. Bởi vì sao? Chợ gạo mà. Đúng rồi. Phải có Nam Kỳ lục tỉnh chứ lì. Chính xác. Dạ, đặc biệt là có cái món mà gà Hàn Quốc. Nó hơi sai. Thực ra là kêu ở dưới lên. Có ăn là được rồi em Có ơi. ăn là vui Có rồi ăn em là ơi. mừng rồi em ơi. Trời ơi, bất ngờ quá, chị không bao giờ nghĩ chị sẽ gặp BB ở đây. Chị nhớ là BB nó đang bận lắm. Dạ. Nó bận thiệt. Nó rất là bận, em hiểu không? Nó bận thiệt. Trời ơi, thực sự nha, 2 ngày hôm nay chị ngồi ôn phim chị dựng thì chị mới thương BB cho 5 tập vừa qua của Nam Phi Đoàn Em cũng nể hai người ghê. Bây giờ đầu tiên BB dựng là chị khỏe. Còn bây giờ BB làm sản phẩm nữa. Với lại nó bận quá em Dạ. hiểu không? Tội nghiệp nó quá. Giờ chị phải dựng mà giống như chị BB là lúc nào cũng biết kịch bản, chỉ có 2 đứa biết thôi. Đường dây như thế nào. BB dựng là BB ok. Còn bây giờ nếu BB không dựng thì chị phải ngồi kế bạn dựng. 24/24. Coi như là BB là nó dựng kỹ thuật luôn. Em Về nhiều thao khi tác máy luôn em. có những tập đó là có nghĩa là hoặc là có những cái sản phẩm đó là em phải tự dựng luôn. Ngồi dựng thao tác máy luôn. Từ hồi xưa đến giờ. Dạ, BB rồi. VG. Dạ. Toàn bộ là BB dựng. Khủng khiếp chưa? Khủng khiếp thiệt. Và không học một ngày nào tự mày mò. Em bây giờ chỉ còn thiếu kỹ xảo thôi. Đúng, chính xác. Cái này sẽ là món whisky sour. Nhưng mà Dustin sẽ có một chút twist là nó có thêm một chút gừng đâm nhuyễn ở dưới. Thật ra em không phải là một người mà sành quá về ăn chơi hay là kiểu mà Ờ. đi bar book hay là kia Đúng nha. rồi, đúng nhưng rồi. mà em thấy anh làm mấy cái này xong em mới hiểu tại sao phải cần có như bartender. Tại vì những cái này nó em cảm giác là nó dễ uống và nó ngon hơn và nó có Đúng, gì đó chứ nó không rất phải là đắng như là rượu Đúng rồi. bình thường đúng. Đây là món whisky sour mà Dustin có thêm Dưa leo. dưa leo, muối vừng. Lâu lâu chị cũng uống rượu này nọ, buồn chị cũng uống bia. Cái quá khứ mà hồi trước này mình cũng có rong ruổi, rong chơi. Chị sống hướng ngoại mà, còn BB thì hướng nội lắm. BB uống nội hả? Đâu có, em hướng ngoại lắm mà. Nhưng mà chỉ có điều là mấy cái bia rượu là em không có. Ủa, Rồi, bây giờ em mình nói vô. gì vậy? Mình thưởng Em thức. nói em nói em Thưởng nói thức. em nói em còn hướng ngoại lắm Bây giờ mà. mình chúc mừng năm mới. Cheers. Cheers. Nam Kỳ lục tỉnh là của BB, của chị Thư. Đây, em Là thử phải qua cái Whisky này. sour. Nhớ ăn cái theo cái này nè. Cắn. Ăn kèm với cái đó. Dưa leo muối vừng. BB bữa nào mình lên đây uống ngồi nhẹ nhẹ vậy được nè, hiểu không? Chill đồ. Rồi ăn đàn ông quá, ăn nói luôn. Đàn Thường ông là á. người ta phải cắn. Ui, Để lấy thêm. hàng chim thấy mặn quá. Người ta cắn. Ta đã nói rồi, ta đã dặn cắn rồi mà. Thương quá thôi, con em gái chị trước giờ không có đi bar em ơi. Em vẫn tiếp tục với nấu ăn nha mọi người. Đó thấy không? Lý do Dustin mời cả hai người hôm nay là tại vì Dustin thấy cả hai người đều có một cái điểm chung rất là mạnh, đó chính là YouTube creator. BB là đã vào cái thế giới YouTube rất lâu rồi, xong đó là tạo kênh riêng nữa. Nhưng mà chị Nam Thư chỉ mới vào một thời gian và chị Nam Thư coi như là hốt hết diễn viên hot, xong rồi kênh của chị là coi như bây giờ là trong một thời gian rất ngắn, bao lâu nhỉ? Được 1-2 năm.
Chưa tới đâu em. Chưa tới, Trời, mới 2-3 tháng mới hả? 2-3 tháng rồi. Mà chị đã lên 500 mấy chục ngàn sub. Bây giờ Bí thì- quyết của chị là gì? Bí quyết của chị là có BB Trần. Thực sự là nếu mà không có BB Trần thì chị sẽ không bao giờ làm nổi là Nam Phi Liên Hoàn Kế. Chị làm vai trò kịch bản và mảng miếng thì ngồi chị và BB Trần ngồi ba. Chị sẽ đưa một đường dây, BB Trần và chị sẽ ngồi trên cái đường dây đó. Dạ. Sẽ phát triển thêm cái gì, mảng miếng như thế nào. Đó, rồi xong ra hiện trường BB Trần làm thêm nhiệm vụ nữa. Đạo diễn và chị BB Trần làm việc thực sự cũng rất là ăn ý. Mà chị á bị một cái tính á dễ quạo, chị hay bị lo á, lo ra và cầu toàn á. Có phải lần đầu tiên chị làm cái khối lượng công việc Chính như xác. vậy không? Và đó là lần đầu tiên chị đứng ra sản xuất làm phim riêng của chị. Ekip sản xuất toàn người trong nhà. BB Trần làm dựng phim, còn một bạn thiết kế rất thân thiết với chị là lo hết toàn bộ phục trang. Mà bạn đó vừa làm thiết kế bối cảnh vừa làm phục trang. Em hiểu. có tin chị trong vòng 5 ngày chị nói 5 ngày sau quay phim nó chạy hết tất cả các đồ các bà Phi. Bởi vậy mới hâm mộ chị và BB ở chỗ là tất cả mọi người đều là những người làm nhiều công việc trong cùng. Giống như hồi xưa á, mà mình chỉ là diễn viên á, mình được thuê với các xe ok, mình tới mình làm đúng rồi mình đi về. Đúng. Còn bây giờ BB là người biết rõ nhất thế giới YouTube, digital, social media, mình không thể làm một công việc. BB bắt đầu với cái BBBG thì sao? Ban đầu là em giống như một cuộc dạo chơi Đúng, YouTube á. chính xác. Tại vì em với tất cả các bạn mà gặp nhau ở trong nhóm á là toàn là những người mẫu tuổi teen. Ban đầu á, tụi em thi chung một cuộc thi người mẫu rồi tụi em chơi với nhau và tập hợp với nhau thành một nhóm. Lúc đó em còn có nói với mấy bạn thay vì mình nghĩ một cái tên cho nhóm mình đi để mà để chơi thôi. Thì BBBG nghĩa là cái gì? Beautiful Boy and Beautiful Girl. Trời ơi, chị không nghĩ cái tên đó nó sự gì vậy luôn á. Thì Phi. Thời đó mà 2009 là anh tính đi bao nhiêu năm? Gần 10 năm. Cái thời điểm đó là gần 10 năm. Em mới bắt đầu em nghĩ ra những cái kịch bản đầu tiên. Mà em biết không, những kịch bản đó là em đã biết được từ năm lớp 10. Là lúc lớp 10 em coi những cái quảng cáo trên TV á và em chế lại thành những cái mẫu chuyện vui. Em vẽ Còn ra. đó mình đâu có biết nó gọi là parody đâu. Đúng rồi, em không Parody. biết. Em không biết. Em chỉ là nhái lại những cái quảng cáo đó và sau đó em cho mọi người coi thì ai cũng rất là thích. Và sau đó em lấy những ý tưởng ra em làm clip. Thì em kêu mấy bạn làm chung với em thì em nói thôi mình làm để kỷ niệm nhóm mình. Thì sau khi mà đăng lên mạng thì được mọi người thích nhiều rồi mọi người cũng kêu làm thêm, và bắt đầu em mới nghĩ ra thêm nhiều cái nữa. Và em có một cái rồi nè, em chưa bao giờ xác định em sẽ làm diễn viên. Và sau đó em quyết định em học thiết kế thời trang và thi vào trường thiết kế thời trang rớt cái bậc đi đăng ký học may. Em học may, em may được bộ đồ bộ cho mẹ em. Xong em nghĩ luôn, bắt đầu em bị cuốn theo cái nghề diễn viên và lúc đó tự nhiên không biết sao mà mình càng ngày mình càng thích. Và nhất là những cái mà làm ra những cái sản phẩm như là cái vai trò đạo diễn hay biên kịch á, em càng ngày em càng bị cuốn theo, giống như là gọi là tổ nghệ chọn mình á. May quá là BB rớt trường bên kia, chúng ta mới có một BB. Đúng. Đây nè, em nói cho anh nghe từ đầu, bạn ngồi bạn nói với em vậy nè, chị muốn làm một bộ phim trên YouTube. Thì em nói là bây giờ chờ chị chọn chủ đề gì nhé, chị muốn làm giang hồ. Em nói trời, giang hồ bây giờ cũng nhiều người làm, thôi giờ mình kiếm một cái hướng gì đi. Thì cái hôm đó tự nhiên bà gọi em, bà nói nè, BB, chị quyết định rồi, chị làm cổ trang. Nhưng mà lúc đó là chưa có Diên Hy công lược nha. Nam Phi mà tập 1 lên là Diên Hy mới lên tập 1. Khi mà chị làm á thì chị bắt đầu tính những diễn viên nào trước rồi chị mới tính kịch bản. Chị làm đi, em sẽ phụ chị. Là cái từ phụ ở đây là có nghĩa là mình đóng phụ thôi, hay là mình làm mấy cái này cái kia phụ bả, mảng miếng này kia phụ bả. Nhưng mà chị không biết điều. Không có, cái này là do em, bản thân em. Có nghĩa là khi mà vô bắt đầu thì em bị cuốn theo. Ban đầu mình thấy là chỉ là cổ trang mình thấy bình thường, nhưng mà sau khi mà bắt đầu làm kịch bản, trời nó tiến tới anh, nghĩa là nó tới hoài vậy đó. Có nghĩa mình không dừng được, bởi đó em bắt đầu em dấn thân vô, em làm biên kịch với lại làm đạo diễn chung với chị Thư luôn. Có Hết nghĩa là- tâm, hết sức, Dạ. hết lòng. Và sau đó em nhìn lại nó, sao nhớ lúc trước nói chữ phụ mà sao giờ giống như là làm chính luôn rồi. Hỏi thiệt, làm cái này chị tốn hết bao nhiêu tiền? Thì chị đã công bố rồi đó. 1,8 tỷ. Tới giờ chị nợ 1,8 tỷ. Thực sự mọi người nói nếu 1,8 tỷ thì vốn bỏ ra chứ bao nhiêu. Chị không có vốn em. Chị nhớ luôn cái khoảnh khắc đêm đó. Trận Croatia và Pháp thì đêm chung kết trả lương cho diễn viên đó, trả ít trong tài khoản chỉ còn đúng 50 triệu. Xong mọi người nói cái độ. Xong chị cũng đầu bây giờ chơi không? Trời ơi, là Quá thành thiệt trời hả? quá đất. Xong chị gọi bạn chị nói ok, em bắt Pháp. Hỏi mày mà nhiêu? 50 bên kia vậy. Mày bị điên hả? Xong chị nói không. Là chị túng lắm rồi chị mới làm vậy đúng không? Tức là chị em đầu, một là chị chơi, chị có thêm 50 nữa là 100. Hai là chị mất luôn. Mà người bạn đó của chị á, thực sự cũng không phải là dân cá độ gì, một người anh rất là thân thiết. Chị biết bây giờ chị có đưa tiền cho ổng mà chị có thua nữa, ổng chắc cũng cho lại chị được 20. Mà nếu ăn nữa thì mất chân không thể nào mà đưa chị ít được, ăn phải đưa đủ á. Tính chị là như vậy. Xong chị nói ok, bây giờ em chơi 50. Đang diễn mà thứ nhất không coi tivi được, cũng không muốn coi, lúc đó thực sự là không muốn cập nhật tình hình tỷ số luôn á. Thắng tiền, chị được 100 triệu. Thương dễ sợ. Chị nhớ luôn, chị cầm một cọc 200 ngàn, người ta giao tiền cho chị loại tiền tròn vậy nè. Xong chị ra đưa nguyên cọc đó cho BB. Đưa 20 triệu cho BB.
Còn số tiền còn lại chị để trang trải những cái phần khác trong phim. Nhưng mà thôi nha, mốt đừng cá độ nữa nha. Chị còn nhớ chị con cầm clip Hải Chiều ngồi đếm mà. Dạ. Đó, Hải Chiều ngồi đếm tiền BB. Xong đưa cho BB, nó không lấy, nhét vô giỏ. Sáng mai ngủ lại dựng phim xong sáng mai ra quăng lại đưa chị, trả lại chị hết sức là trân trọng luôn á. Nói thiệt, nói BB, nếu mà không có BB chị sẽ không có Nam Phi. Mà lần đó chị nói với em á là bây giờ là một là bối cảnh là một á là ở gì bảo tàng áo dài sẽ đỡ tốn, hai á là quay Đại Nam thì tốn 20 triệu. Em nói chị nè, chị quay đi, em cho chị mượn 20 triệu đó, còn không nói là cho bà luôn á, tại chợ bà luôn 20 triệu để bà quay á. Cho đẹp. May quá bà không lựa Đại Nam, em để tốn 20 triệu. May quá lúc đó chị đưa 20 triệu, nó không lấy, nó trả lại chị đỡ quá, chị cũng đỡ tốn 20 triệu. Nói chung là ai cũng đỡ 20 triệu. Đó, rồi bây giờ khi mà mình ra rồi 5 tập, BB Trần thì làm parody. Cũng có rất là nhiều người làm parody. Mọi người có nghĩ là mình đang tới lúc mà phải đổi cái hướng, bị bảo hòa không? Có chứ, ngay cả chị Thư nè, chị đang định làm phần 2 nè, em còn ngăn cản đó là mình tạm thời mình dừng cái này trước để mình làm một cái dự án mới, để cho người ta thấy một cái sự mới mẻ ở chị Nam Thư, và sau đó mình sẽ chuyển qua mình làm phần 2 thì nó sẽ thú vị hơn. Tại một cái gì một cái khoảng lâu á, người ta coi lại người ta sẽ cảm giác nó thú vị hơn, chứ bây giờ mà cứ vừa mới phần 1 xong rồi ra phần 2 liền á thì người ta lại thấy nó sao mà dạo này cứ cổ trang hoài, người ta cũng bị chán. Đúng là thiên thời địa lợi nhân hòa luôn đó chị. Là khi mà chị Thư vừa ra là cái Diên Hy Công Lược ra Bắt đẩy lên và sau đó là Như Ý Ý chuyện. bắt đầu Như Ý chuyện ra và hàng loạt những nghệ sĩ bắt đầu làm những cổ trang. Đúng. Và tụi em cũng bất ngờ, giống như nhưng mà tụi em cũng là một phần mà may mắn khi tụi em là những người tiên phong. Còn đối với em á là cái parody là một cái cảm hứng, chứ nó không phải là một cái mà gọi là em làm theo đường dài. Một lần em làm thì em phải suy nghĩ em chuẩn bị bao lâu để cho ra một cái parody. Nhanh lắm. Nhanh, cực kỳ nhanh luôn. Ekip mà sẵn sàng trong một tuần em có thể làm. Đúng. Có những cái parody là em không cần tài trợ. Dạ không cần. Chính Vậy xác. tiền ở đâu trời. Mà đa số là không cần anh ơi. BB trước giờ toàn tự bỏ tiền làm parody Làm sản phẩm. sướng bản thân. Người ta lấy tiền người ta mua nhà mua xe, còn em lấy tiền mua sản phẩm. Vậy em có một công việc nào khác để bù có đắp? chứ. Phải thương chị BB Trần là hai đứa là đi làm ở ngoài, đi Đúng cày rồi, ở ngoài để rồi bỏ cầm tiền tiền vô đó sản phẩm. bỏ lên sản phẩm. Em là một người đốc thúc và Thư làm điều đó. Tại em nói là không chị, trước tiên chị đừng quan trọng chuyện tiền, chị phải có cái sản phẩm. Nghệ sĩ là phải có cái sản phẩm. Bảo đảm sẽ có những nhãn hàng khi mà thấy những sản phẩm của mọi người như thế, họ sẽ muốn tài trợ. Rất cần luôn á, Rất thực sự. cần. Hồi đó Ừ. em với chị Thư có một cái quan điểm giống nhau là gì nè, có nhãn hàng vô á mình không có thoải mái làm Chính nội xác. dung. Nhưng mà sau này em đổi quan điểm rồi, em lớn rồi, em trưởng thành rồi. Lúc đó em suy nghĩ nè, không, phải có tiền. Phải có tiền Đúng, chứ. có tiền chính xác. Mình muốn có một cái sự hợp tác với một cái nhãn hàng, phải chuẩn bị từ trước. Dạ. Trước khi mà mình Đó. quay là mình phải đem cái kịch bản đó mình đem tới pitch cho người. Anh, đó là một cái rất là khó khi làm parody. Chính Tại xác. giống như là khi làm phim á, mình còn có thể có thời gian mình xin. Đúng. Còn khi parody á, cái MV nó đăng ra Nó mới ra là phải làm liền. Đúng. Qua 1 tuần 2 tuần là hết hot liền. nó nguội rồi, sao tụi em làm kịp. Lúc đó thì em mới nghĩ nè, không, bây giờ nếu mà nhãn hàng nào vô á thì ok, mình làm hợp tác. Còn nếu không, em tự bỏ tiền làm. Và hầu như là 10 cái là hết 8-9 cái em tự bỏ tiền. Vì sống có đủ không hay là có dư dả không? Tại vì thật sự là mỗi một cái lần làm như vậy rất là nhiều, anh biết tiền mình đi diễn về mình còn phải sinh sống nữa. Em thì em quan niệm vậy nè, em quan niệm là khi mà mình cho đi mình sẽ nhận lại. Và đúng thiệt là khi mà em làm những cái sản phẩm em mang tiếng cười cho mọi người, đúng là em bỏ tiền ra thiệt á, nhưng mà em nhận lại những cái số tiền khác. Và cuộc sống em giờ vẫn thoải mái, chỉ có là không có nhà có xe thôi, nhưng mà vẫn thoải mái. Cuộc sống chị thì cũng thoải mái, nợ ngập đầu. Không sao, chị cảm thấy hạnh phúc với điều đó. Mọi người nói là chị bị điên rồi, chị ngu quá. Tại sao chị lại bỏ một số tiền lớn mà đầu tư vào như vậy mà không thu lại được gì. Và điều quan trọng là chị đang đầu tư chính bản thân chị. Đó là một cái sự đầu tư hết sức là thông minh. 11 năm qua là chị làm cái gì? Ở đâu? Ở đâu? Là chị ở đâu? Chị ở đâu? Ở đâu? Where have you been? 11 năm qua chị là một cô đào chính, luôn diễn những cái thể loại vai hết sức là bi kịch, chứ không phải là một nam thư ồn ào diễn hài. Chị có tiếc 11 năm qua chị? Không, chị không hề tiếc và chị hết sức là trân trọng 11 năm vừa qua. Bởi vì sao? 11 năm vừa qua chị trải nghiệm rất là nhiều thứ, và đặc biệt là trải nghiệm về sân khấu. Giờ bước ra sân khấu, diễn đào thương chị cũng diễn được, đào độc chị cũng diễn được, hài chơi hết. Tức là sao? Chị có quá nhiều trải nghiệm và bây giờ chị đang sử dụng những cái thứ trải nghiệm đó rất là quý báu, và không phải ai cũng được như chị. Tới thời điểm này phải khẳng định chị là một cô đào hết sức là đa năng. BB là mới về sân khấu thế giới trẻ chắc chưa được năm hả? Bây giờ 1 năm này 1 chị. năm, gần Một tới năm rồi, đó, gần Tết, một năm gần tới là 1 năm. Lúc mà BB bước về là vợ Huyết Oán hả? Huyết Oán. Huyết Oán là diễn chung với chị. BB với Hải Triều diễn chung một vai. Cái vai đó cũng dễ lắm. Triều phá rồi BB ngồi dưới coi, rồi hai đứa dặm dặm qua dặm lại. Thì tới khi mà qua tới một cái vở tiếp theo là vở Thâm Cung Nội Chiến. Cái vở đó là một vở cũ dựng lại. Vở cũ là nữ đóng không. Qua tới vở version mới nam đóng không. Em nghĩ đi, vở cũ là cô nghệ sĩ ưu tú Đàm Loan đóng vai hoàng hậu, qua tới vở mới Hải Triều đóng vai hoàng hậu.
Em hiểu chưa? Hiểu. Em hiểu từ một cái vở đó, một vở bi kịch Nó đưa thành qua hài đây kịch. thành một cái vở xàm kịch. Và đầu tiên chị tập kịch BB chị cũng bực mình nữa, nó cứ đứng yên à, nó không biết làm gì hết, nó cầm Tại kịch vì bản nó chưa bao giờ thoại. nó lên sân khấu kịch đúng Thứ không? nhất gì nè, BB mà không mặc đồ nữ vô á, cái BB diễn nữ, BB không diễn được. Xong chị nói BB em phải tập đi, xong nó cứ mà giờ sao em làm sao nữa không? Nó rất là ngơ ngác và BB bị tự ti. Bởi vì sao? Chị biết BB nghĩ là BB từ YouTuber bước qua và quan trọng BB nó rất tự ti, giọng nói của nó gì nó biết, lên sân khấu thì phải có đài từ sân khấu. Mà BB thì lúc nào mọi người cũng quy định BB đớt. Khoảng một suất đầu BB về BB bị đau mood, nhưng mà từ từ tới thời điểm bây giờ thì chị nhìn lại một chặng đường 1 năm qua BB, chị hoàn toàn bất ngờ. Một vở cũ lại được dựng lại. Cái vở đó là một cái vở hồi trước là cái vai đó là vai một cái người chuyển giới. Chị Phi Thanh Dân diễn, Diễm Phương diễn, Khả Diễm Như. Châu diễn, Khả Như. Diễm Châu Hầu áo dài sư Dạ. diễn. Tức là Nữ không? nữ không, tại vì lúc đó không có ai đảm nhận được mà cái vai đó bây giờ để BB diễn vừa nửa nữ nửa nam. Tức là BB được giam vai chính, đứng kế bên Diệu Nhi và Ngọc Thuận của Gạo Nếp Gạo Tẻ. Chị thực sự ngày mà lên hình poster anh đạo diễn đăng lên, cảm thấy đầu tiên của cảm xúc của chị là hết sức là vui. Bởi vì sao? Tin BB làm được. BB nó rất là cố gắng mà mỗi ngày mà tính chị mắc cười lắm. Mỗi lần mà chị góp ý người khác chị không có vòng do cái khúc đó diễn cái gì vậy, người bị la diễn là Hải Chiều chéo, hiểu không? Nhưng mà em thấy BB diễn sân khấu đi, một diễn viên cực kỳ có tâm và làm cho tất cả những diễn viên xung quanh cảm thấy mệt mỏi và thực sự không muốn diễn Mệt chung. mỏi luôn hả? Chị và Diệu Nhi đã nói là bây giờ diễn có tuần đó BB thì chị Diệu Nhi không diễn mà. Không, muốn style Vậy mới luôn diễn. hả? Muốn style mới em ơi, diễn. chị nói em nghe nha, đó đóng nữ, một vở là Mỹ Nhân Kế, vở đó chị đóng nữ chính. Tối 3 giờ sáng nguyên mấy đám nguyên lúc nào cũng tập trung nhà chị, lúc đó nằm Nam Phi thì ngày mai lên diễn. Phúc Khảo đổ đồ ra, Hải Chiều bây giờ em tin không, đổ áo quần ra mai diễn, tụi nó đổ đồ ra, chị ngồi nhìn đống áo quần. Trời ơi má ơi, đầm dạ hội cái gì, áo quần lung linh lấp lánh. Xong chị nhìn lại chị nữ chính, em tin không, chị không muốn 3 giờ sáng chị gọi đi stylist. Cái đầm hôm bữa tao mặc ở chỗ đó, quay cái show đó, ở đâu mà đi tìm mua. Thật sự lương diễn sân khấu một đêm chỉ có mấy trăm ngàn thôi, mà tụi chị đầu tư đồ đạc nhờ BB mà chị đầu tư ít nhất cũng phải 6 triệu bạc cho tiền đồ. Thôi chị, khi mà nhìn đồ của em xong Diệu Nhi nói một câu này nè: mọi người ơi, bây giờ không còn mặc đồ diễn kịch nữa mà mặc đồ event diễn kịch. Em hiểu không? BB hết sức đầu tư nhưng chưa hết. Mỗi vở, ví dụ một cái vở đó đi, mỗi tuần mỗi suất BB diễn, BB đồ đều đổi đồ. Là không suất nào trùng đồ đúng Dạ. không? Một suất là một layout, bữa này màu hồng, bữa này Bữa này màu màu xanh, hồng, bữa này màu màu đen, bữa này màu đỏ, bữa này màu trắng. Anh biết rồi. Em ơi, mày im đi. Chị là bánh bèo mà chị nhìn đồ nó chỉ còn không bằng đồ nó nữa. Bánh bèo Em ức không? Mà trong khi mình là bánh bèo, Đúng. mình là nữ chính. Em hiểu. Mà nó bước ra, thứ nhất nó đã dài hơn mình rồi, thứ hai nó đồ đẹp hơn mình nữa. Em biết ơi, đồ nó đẹp lắm. Con Diệu Nhi không tin, tới khi con Diệu Nhi diễn chung vở BB sụp đổ. Gặp đổ em xong cái Diệu Nhi nói nè: anh ơi chắc là suốt sau em phải kêu nhà thiết kế hay là kêu sao nữa, chứ bây giờ em không thể nào mà em mặc đồ bình thường. Trời mọi người ơi, em mặc đồ vậy nè mà sao anh BB mặc đồ vậy? Đầu tiên là chị góp ý BB, tại trước giờ tụi chị luôn có một cái suy nghĩ này nè, khi mà diễn cái phim thì em nói sân khấu á, ví dụ là có bộ đồ vía, cái vai đó phải diễn phải mặc cái bộ đồ đó nó mới mắc cười. Anh Trường Giang lúc nào cái mặc đồ đi diễn cũng phải mặc là quần đóng thùng, hiểu không? Dép Tức đồ là nữa. đó là cái hình tượng và cái bộ đồ vía. Đúng. Chị có nói BB là ví dụ đồ đã xác định đồ thì mặc luôn để giống như khán giả người ta đi coi người ta nhớ cái Đúng vai rồi. đó. Nhưng sau chị nghĩ lại một người thông minh thì phải biết làm như thế nào để che đi khuyết điểm của mình. BB biết BB lên sân khấu đớt, tiếng nói chưa bằng mọi người, BB lấy áo quần đồ đạc mọi thứ ra ngoài đắp lên. che. Anh, và cảm giác của em khi mà bước ra sân khấu là mọi người nè ở dưới, anh hiểu không? Thì lúc đó cái tự nhiên mình thấy mình vui, mình quay mấy cái parody á, sau đó có đồ dư mình làm gì anh, nãy giờ mình bỏ rất là uổng, Hiểu. mình đem về mình diễn sân khấu, mình tái sử dụng Tái lại sử được. dụng. Em mang một cái làn gió mới ở sân khấu, nhưng mà em có nghĩ là em sẽ dẫn đầu một cái xu hướng mới. Những người trong YouTube, Ban đầu em có ý tưởng như anh, em có ý nghĩ như anh, Nhưng mà nó khác nhau, khác lắm hai anh cái ơi. môi trường nó khác nhau hoàn toàn. Khác cực kỳ. Ở bên kia BB là một cái thương hiệu cho YouTube, nhưng ở bên đây BB thực sự hết sức là nhỏ bé so với mọi người và có thể thậm chí đóng một cảnh bước ra bước vô Đúng xong rồi. hết. Em cũng nghĩ nha, mình mang những mảng miếng YouTube, những mảng miếng nó hơi hướng điện ảnh chút xíu lên sân khấu thì chắc chắn nó sẽ hay. Anh tin không, em ra em quăng miếng nào rớt miếng đó, quăng miếng nào rớt miếng đó, lúc đó em bị ngợp. Chị nói BB vậy nè, mọi người giống như chị tốn 3 năm trong trường sân khấu ra học, còn em thì chỉ có được 3 tháng để em học, em bước lên sân khấu đó thôi. Thật sự không vấn đề gì hết. Tại vì em nghĩ cái gì mình cũng có thể làm được và mình làm mới nó, người ta muốn coi cái mới. Sân khấu nó vẫn ở đó, nhưng mà nếu có những nhân tố mới bước vào, mình vẫn phải theo nề nếp của sân khấu, nhưng mà mình thổi một cái làn gió mới vô, người ta mới tới coi. trời ơi. Đó anh, Trời em hỏi làn gió ơi. mới là em hỏi là cái thời trang á,
Đấy, mình định nói cái mà anti fan. Tất nhiên là mọi người đều có những người mà sẽ kiểu chỉ trích rồi đưa những cái comment mà tiêu cực, và mọi người nghĩ là mình có lắng nghe những cái lời đó không, hay là mình chỉ làm việc của mình? Nếu nói về anti fan thì chắc là Nam Thư là nghệ sĩ hài có lượng anti fan nhiều nhất. Chị dám tự tin Họ không anti vậy? chị chỗ nào? Họ anti vì nhiều người ta khi mà người ta tiếp xúc, đầu tiên người ta không thích cái nét diễn của chị. Bắt đầu từ khi diễn đòi nợ, mọi người luôn quy định chị ồn ào. Nhưng mà thực sự đúng là chị ồn thiệt. Lúc đó chị chưa tìm được lối ra cho bản thân á. Lúc đó là chị mới vô diễn cái hài thôi, còn Chính trước đó xác. diễn bi. chính kịch. Và chị luôn, lúc đó chị chưa biết làm hài và chị nghĩ vậy nè, nguội rồi đó, mình phải sôi lên. Nhưng nó ồn. BB nó có nói chị một câu là chị phải làm sao để khán giả nhớ chị và người ta sẽ nhớ một hình ảnh Nam Thư hoàn toàn khác. Thì rõ ràng qua Nam Phi thì một cái màu hoàn toàn khác. Đó là một phần về cách diễn. Thứ hai nữa về cái cá tính của chị. Thực sự để chạm tới khán giả, người ta hiểu và người ta thương. Chị chắc chắn một điều, nếu mà ai đã thương chị rồi, thương không dứt ra được. Mà ai mà đã không thích chị rồi thì nhìn ngay từ đầu nó đã không thích. Mọi người nghĩ là cái định hướng mới của mọi người là gì? Sắp tới thì em muốn làm web drama, nghĩa là một cái bộ phim giống như Nam Phi gì đó, nhưng mà sẽ là một bộ phim hiện đại hơn. Hiện đại. Chứ em sợ cổ trang lắm rồi anh ơi. Đời sống bình thường. Em làm với bộ bà này xong cái em sợ cổ trang luôn, tại vì ôi, tốn quá nhiều thứ. Cái thị trường mà YouTube á, nó vẫn còn màu mỡ. Nhưng mà mọi người đang đi theo thị hiếu khán giả, hay mọi người mượn cái đó để tạo một cái nền tảng cho mình, rồi sau này mọi người sẽ làm một cái khác mà định hướng khán giả luôn? Em là đang định hướng khán giả, nghĩa là em muốn khán giả đi theo em. Những người nào thích theo cái kiểu của em thì họ sẽ xem những cái sản phẩm của em, còn nếu mà những người không thích thì em thôi để em coi những Theo mọi người, khán khác. giả của mọi người khó tính hay dễ tính? Em thấy với khán giả bây giờ rất là khó tính, tại vì thứ nhất là tinh tế hơn. Đúng, kịch bản mới tập 3 thôi. Mà có biết nhiều hết rồi. comment biết hết luôn em. Kết tập 1 của tụi chị là cái tát. Về là chị BB tính là con muỗi Con trong ruồi tay, trên tát vô là mặt. có luôn. Em lên YouTube đọc tát có luôn. Sao BB với chị nói thôi chết rồi BB ơi, Phải suy nghĩ một cái hướng khác phải thôi. suy nghĩ một hướng khác để khán giả không đoán được. Khán giả bây giờ họ yêu cầu rất cao, đẹp. Đầu tiên là phải chất lượng, hình ảnh phải đẹp, rồi sau đó là nội dung phải có, mà ăn miếng hài phải bất ngờ. Đó. Nội ba cái này thôi đủ chết một diễn viên hài. Xác. Trước khi mà đến với phần tiếp theo của cuộc trò chuyện của Justin, BB Trần và Nam Thư thì mọi người sẽ cùng thư giãn trong không gian bar live. Và như mọi lần thì Justin muốn dành không gian này cho những nghệ sĩ trẻ có khả năng hát, tự sáng tác và có những ca khúc mà được giới trẻ yêu thích. Thì lần này Justin rất là vui vì có Andy Nam Trương, guitarist quen thuộc của chương trình Bar Stories, công danh. Đến thời điểm bây giờ bạn có nghĩ là mình sẽ xác định là mình xây dựng hình ảnh là một người ca sĩ đứng trước sân khấu, hay bạn thích là công việc của một người viết nhạc đằng sau? Cá nhân Andy em thích được là một nhạc sĩ, tại vì ca sĩ đối với em nó hào nhoáng lắm. Nếu như mà không có cái chuyện mà có cái bài 1 phút đó và có những ca sĩ nổi tiếng họ order bài hát của em, thì em có nghĩ là em sẽ viết nhạc cho những nghệ sĩ khác hát không, hay là em sẽ nghĩ là em viết nhạc và em tự hát? Đối với em thì việc sáng tác đó là một cái đam mê, và may mắn hơn nữa khi đam mê có thể giúp em kiếm ra tiền thì em nghĩ em rất là may mắn. Còn việc lựa chọn ai hát ca khúc của mình hay là mình phải đưa những cái ca khúc hay của mình cho ca sĩ tên tuổi hát thì em không bao giờ suy nghĩ được đó hết, mà đó là cái duyên. Bây giờ thì có bao nhiêu những nghệ sĩ đã để tìm đến em? Có chị Huỳnh Tú và anh Will, anh Jun, chị Chi Bu. Trong thời gian sắp tới em có những dự án gì đặc biệt? Sắp tới thì em sẽ tiếp tục làm Anh Đang Ở Đâu Đấy Anh phần 2. Tiếp theo đó cũng làm một version khác nữa của Tận Cùng Nỗi Nhớ của anh Will. Chúc cho hai cái project này sắp tới sẽ bùng nổ hơn nữa và sẽ mang tên tuổi của Andy đi rộng hơn nữa. Còn bây giờ thì Andy sẽ mang đến ca khúc nào? Andy xin được mang đến ca khúc 1 phút. Đã bao lâu lòng này anh chẳng nói với em, ngàn lời anh cất giữ trong tim. Lần này đến lần khác đôi môi cứ lãng phí chẳng nói gì, chỉ biết cạnh em rồi cho em chẳng để ý. Và rồi em đã có người
đi. Phải chăng là do người đến sau yêu em thật nhiều, nói thay gầy những lời anh mong ước. Một phút anh trước mặt em, một phút nó xa lời chưa nói, một phút mạnh mẽ từ anh, ta vẫn sẽ chung lối đi. Anh chẳng thể nào quay lại để bây giờ chẳng nói xa như em hiểu rằng, xa như em một lần nhìn được từ ánh mắt anh. Ca khúc tiếp theo thì đó là một ca khúc Suýt Nữa Thì. Suýt Nữa Thì. Dạ. Đây là một bài hát mà em cũng rất là thích. Mời em. Lời chưa nói anh tha vào trong cơn gió nhắn với mây trời. Tình yêu đó chỉ riêng anh biết, anh cũng chẳng mong hơn nhiều. Liệu rằng em còn ai đưa đón, anh ngỡ thở dõi theo em. Nếu có thể trở về hôm ấy, anh sẽ chẳng để phí cơ hội. Từng vòng quanh trên chiếc xe đạp anh đón đưa em ngang qua thời thanh xuân, mà ta cùng nhau viết lên những giấc mơ đêm. Một buổi chiều ngập tràn mảnh vỡ rơi ra từ hạnh phúc riêng anh. Suýt nữa thì người đã biết yêu thương một thời anh đã từng Đây giống như là một cái phần 2 của bài 1 phút vậy đó, đúng không? Dạ. Cái sequel. Yeah. Cảm ơn Andy rất là nhiều, cảm ơn Công Danh vì đã đem đến cái phần đệm đàn cho Andy. Và năm mới thì Dustin cũng tặng cho hai bạn cái Malaysia, chúc hai bạn năm mới, năm kỷ hợi. Đem thanh tay em chúc Tết. Thôi, anh không có đến già đến vậy đâu. Cảm ơn hai bạn rất nhiều vì đã đến với Bar Stories, Bar Life. Dạ. Hy vọng là trong năm sau chúng ta sẽ được nghe những sản phẩm mà như Andy mới nói. Anh ăn đâu để anh phần 2 chưa biết tên là mới là gì, đúng không? Dạ, chưa biết tên. Và tận cùng của nó nhớ phần 2 cũng chưa biết tên. Còn bây giờ chúng ta sẽ quay lại phần trò chuyện của Dustin, Nam Thư và BB Trần nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi Thà Chết Còn Hơn. Có nghĩa là mỗi người chúng ta sẽ bị một người hỏi một câu hỏi trong đây. Mình có quyền chọn trả lời câu hỏi thành thật, hoặc nếu mình không muốn trả lời, lập tức sẽ uống 2 ly. Đi theo dòng, Dustin sẽ đặt câu hỏi cho Nam Thư, Nam Thư sẽ đặt câu hỏi cho BB, và BB đặt cho Dustin. Ai bắt đầu trước? Thôi được rồi, chị lớn nhất mà. Em bắt đầu trước đi. Em bắt đầu để em đặt câu hỏi cho chị, đúng không? Một diễn viên hài mà bạn thấy có lối diễn ồn ào nhất showbiz Việt và nhận xét của chị, và lời khuyên dành cho người đó. Diễn viên mà thấy diễn ồn ào nhất showbiz Việt hiện tại. Ngoài chị ra. Ngoài... Tin nói bạ, tin nói bạ đó. Chị tính nói chị luôn đó đó. Tất nhiên là không rồi. Cái câu hỏi này nó hơi bị nhạy cảm. Chị có thể không trả lời. Vấn đề không phải không có trả lời, vẫn đang tìm nha. Chị là một hết sức thẳng thắn, vẫn đang tìm lục trong đầu thôi, nhân vật nào là diễn ồn ào mà chị thấy hiện tại trong Hoặc là showbiz diễn mà lố quá, diễn hoặc là hài diễn mà quá lố. diễn quá lố. Thôi để chị uống đi. Hai shot. Vô. Vô. Thường với Thánh. Thánh. Một nước thường, một nước Thánh. Đã. Mới vô thôi. Vô. Vô chị ba. Rồi bây giờ Tới lượt chị. đúng, hỏi cho BB. Chị hỏi luôn câu này hay nè. Chị nghĩ là BB Trần sẽ đủ tự tin và để trả lời câu này. BB Trần, hãy đánh giá xếp hạng độ duyên của Nam Thư, Quỳnh Lập, Diệu Nhi theo thứ tự giảm dần và nói lên cảm xúc về mỗi người mà em cảm thấy thích hay không thích.
tại sao là ba cái tên này ta? Thì em có Chị quyền hết trả sức bất lời. ngờ luôn á. Thì nếu mà em thấy thì đương nhiên, tất nhiên là nếu mà mọi người xem mọi người cũng thấy được cái điều đó là cái duyên dáng á, thì Diệu Nhi chắc là đứng đầu rồi. Ở Diệu Nhi có một cái sự là duyên dáng mà nó, cái duyên của Diệu Nhi là cái duyên mà rất là vô tư, rất là hồn nhiên. Duyên bản thân á. Đúng rồi, chứ nó không phải là một cái duyên mà bộc lộ bằng cái kiểu mà mình Kỹ thuật biểu suy diễn. nghĩ, mình phải suy nghĩ ra. Có nghĩa là bình thường nó cũng như vậy. Đó, có nghĩa là bình thường cũng vậy. Ở Quỳnh Lập đúng nghĩa là duyên ở cái đầu. Chính xác. Đó là những cái duyên dáng của Quỳnh Lập là Quỳnh Lập đều phải tính toán, có nghĩa là phải lập một kịch bản giống em. Quỳnh Lập là một cái dạng giống em, có nghĩa là không phải là duyên trong cái ngôn ngữ hay là trong cái bộc phát ra không, mà là còn là phải suy nghĩ tính toán để ngồi là sáng tạo ra thêm nữa. Đó là người đứng thứ hai. Còn ba này mới là đứng cuối cùng. Tại sao? Tại vì chị Thư chỉ duyên ở ngoài thôi. Đóng tiểu phẩm hay đóng clip á thì bà không có duyên bằng ở ngoài. Ủa vậy hả? Vẫn có duyên nhưng mà không duyên bằng ở ngoài. Ở ngoài rất là duyên, có nghĩa là nhiều khi mà duyên nhất là duyên tục tiểu. Mấy cái gì mà liên quan tới tục tiểu hay là mấy cái chuyện mà chăn gối chị giường chiếu ở duyên lắm. Chị Thư chứ cũng từng nói chị từ bi kịch ra. Nói về bi kịch là hai người kia không lại bà này. Đúng. Hai kia chắc chắn là thua với bà này. Em thấy bà diễn bi kịch rồi, cái nội lực bà rất là nhiều. Nếu mà so về cái độ duyên thì đó mình xếp theo là Diệu Nhi, rồi Lập, rồi tới bà rồi Thư. tới Còn nếu Nam mà Thư. so về độ bi á thì ngược lại thì bà Thư là đứng đầu. Được. Không, chị hoàn toàn đồng ý luôn á. Ok. Ừ. Tiếp. Vô. Hay quá em. Hay Tay quá. em, tay em Qua hỏi luôn nè. kìa mày. Trời ơi, tao ai đi nó qua kìa. Từ từ mới tính. Dustin. Phải qua nha. Nói tên một ca sĩ Việt Nam mà anh thấy người đó hát live là một thảm họa âm nhạc để dành lời khuyên cho người đó. cái câu này mới vui nè. Có nên không? Anh nghĩ Có nên đi, anh không? nghĩ Đó đi. thì tùy chọn thôi. Câu hỏi là một ca sĩ Việt Nam hát live thảm họa. Thảm họa. Xác định là không Chắc mời nhiều lên quá luôn hả? á. Xác định là không mời lên chương trình này luôn á, cho nên là Xác định không mời lên chương Thì trình đó, này. Chính bởi xác. vậy mới Khi em nói. xác định em không mời. Dành cho lời khuyên cho người đó nữa thì anh với bộ anh nói người đó ra xong nó đi học hát đi. Ừ. Mình có thể lật lại nữa mà. trời má chắc bị chửi chết luôn á. Thì thôi uống anh ơi, Thì uống. nhẹ hơn. Thì Nhưng mà còn uống. muốn làm chương trình. Muốn dĩ hòa vi quý thì uống. Còn muốn làm Mà chương chị trình. nghĩ em cũng nên uống. Đúng. Chứ nói rằng chi mất công chị. Đúng. Chính Chị xác. đúng không chị? Đúng. Nhưng mà có nghĩ ra đúng không? Ừ. Thì có cái tên trong đầu được rồi, nhưng mà nói ra mất công ít lòng, thôi uống đi anh. Thôi uống đi. Nhiều lắm chứ phải ít. Chưa nhiều lắm. Bởi vậy Thì đó. nên uống, Nhiều lắm, nên nhiều uống. lắm. Chị Bởi cũng vì nghĩ cái như tính em. khó ở vậy là lúc đầu là không có định làm Không cái anh. này luôn á. Thật ra là bây giờ hiện giờ rất là nhiều người hát live đâu có tốt. Đúng. Mà nếu mà nói là thảm họa thì cũng nhiều, cũng khá nhiều. Nhiều mà nghe mệt mỏi lắm luôn. Không những hát live, thu âm rồi. Mà vẫn vậy. Mà vẫn vậy hả? Trời ơi. Rồi xong. Rồi chúng nước Đó, thánh thấy rồi đúng chưa? không? Vô. Đẹp. Thêm một ly nước thánh Đẹp nữa. nè. Nước thánh. Giải Nước nghiệp. thánh. Nước thánh. Ba, mừng Sao quá. như vậy? Câu hỏi cho Nam Thư. Chị hãy miêu tả tư thế quan hệ mà chị thích nhất. Được, cái này hợp lý. Cái này hợp lý. Ok. Trước khi mình đi vào vấn đề là Anh sao những câu hỏi gì mà toàn là quan hệ, toàn là quan hệ với tình dục không vậy? Không biết Để em biên tập nhìn anh mặt. đưa đó. thì em biết nhìn mặt Dustin đi. Biên tập Trời anh đưa. ơi, râu Mình- ria như thế này cơ mà. Chị có quyền không trả lời và chị là Không. một nữ tu. Tự tu. Với câu hỏi này chị sẽ trả lời. Và trước khi Thành trả thật lời không? thành thật chị sẽ phân tích về Mình là gì đâu con người mà đúng không? Human mà. Đúng rồi. chị sẽ phân tích về cái vấn đề Đúng. là tức là mọi người á, tất cả mọi người luôn bị ngại khi nói về sex, Đúng. have sex. Nhưng đối với chị đó là một điều hết sức văn minh. Đúng. Giống như ông bà ta đã từng nói 4 thứ: ăn, ngủ, đúng không? Là cái 4 thứ mà sướng nhất trong cuộc đời này. Chính xác, đúng không? Mà đã sướng thì mình phải hưởng thụ, mình phải enjoy nó. Nó là nhu cầu. Tại sao có những người hay nói về vấn đề này ta hay ngại, tại ta làm nhiều. Chính vì ta làm nhiều ta mới ngại. Ta làm Em có nhiều ngại mới không? Không, em không ngại đâu. Chị cũng không ngại. Tại vì chị nghĩ vậy nè, thực sự chị rất là dở cái bếp. Chị không có biết dở cái bếp mà người ta thường nói á, phụ nữ á, thì phải giỏi cái bếp thì mới giỏi giữ việc được bếp chồng. nút á hả? Đó, tức là phải giữ được chồng. Quan niệm của chúng ta là phụ nữ phải giỏi cái bếp để giữ chồng, bởi sao bếp là giữ ấm gia đình. Thì chị luôn nghĩ là ủa, nếu mà phụ nữ giỏi cái bếp thì cũng phải giỏi cái giường chứ. Đúng không? Giỏi Đúng. cái bếp không mà ra đường cái mấy con khác nó giỏi cái giường. Không, Giùm chồng đó- mình sao? Đối với em bây giờ là quan trọng là cái giường thôi đó. Chứ còn cái bếp là mình ra ngoài mình ăn cũng được. Chị không giỏi về cái bếp, chị tập trung đầu tư vô cái giường. Em thấy đúng không? Nếu như mà bây giờ nhà mà không có cái bếp mình ra ngoài ăn được, còn không có Đúng. cái giường để mình ra ngoài mình ngủ. Đúng, ra Em ngoài hiểu, nếu được. không có giường ra ngoài ăn là càng bậy Kỳ, nữa. kỳ. Đó. Được. Cái tư thế của chị.
80 tư thế. My favorite one. Cái tư thế là nó không nói lên cái điều gì cả. Cái Nhưng mà quan khán trọng giả là muốn coi. cảm xúc lúc đó như thế nào. Câu hỏi là tư thế yêu thích của miêu chị tả mà vậy. mà chị thích nhất, có nghĩa là tư thế là đầu tiên mà chị phải làm, hoặc là lúc nào cũng phải đúng cái tư thế đó. Đó gì? Ủa gì vậy, tự nói đi. Không có gì hết, vui. Thích quá. Trời, Máu rồi, chị Thư giờ đang máu lên má rồi. năm sau là coi như Doggy Quyên năm luôn. Coi mới hết. Nóng quá. Nóng Uống rồi. nước, Ê uống không nước phải, suối. chị cảm thấy bắt đầu loạn choạng nha, mặt chị bắt đầu đỏ lên rồi nè. Em cũng đỏ Đúng rồi không? nè. Rồi bây giờ chị đặt câu hỏi cho BB kìa. Bởi vì chính vì vậy ông mới cho mình mấy câu hỏi chứ chị hiểu không? Uống này vô xong hỏi mấy câu hỏi nó mới dễ nói. Mang tỏ tình của BB Trần và một người mà BB Trần cảm thấy nhớ nhất. Trời, cái này là hỏi một cái câu mà hả, đúng như cái kỷ niệm đầu tiên của em quen bồ em giờ hiện tại luôn. Rồi có nghĩa là hai đứa quen nhau 5 năm rồi. Là khi mà lần đầu tiên á là cái tỏ tình của em nó không phải là, nó không có như người bình thường mà nói đâu. Nó kỳ lắm, là ban đầu là hai đứa quen nhau trên cái app trên mạng xã hội. Dắt đi. Giật đi. Cái màu đỏ đỏ đó. Biết rồi. Thì lúc đó đó em không hề tin tình yêu trên mạng. Tại vì em buồn như bồ của em mới chia tay bồ, em buồn. Em lên đó, mà lên đó làm cái gì? Để dằn mặt thằng bồ. Quỷ bồ kia á, quỷ bồ cũ á, nó cũng chơi trên đó. Lên chủ yếu là dằn mặt thôi chứ thực ra em không có muốn tìm ai trên đó hết. Thì em gặp cái người bồ của em hiện tại nè. Em mới vô là người đầu tiên em say hi. Có nghĩa là những người khác là toàn chào em không à. Lần đầu tiên em chào lại thì cũng trả lời lại. Rồi sau hai đứa cũng nói chuyện với nhau thì biết bạn kia cũng đang có bồ ở nước ngoài. Mà hai người đó đang có vấn đề với nhau á, em không biết. Thì em nói vậy thôi mình làm bạn. Ok, tại vì không tới được nhau làm bạn thôi. Sau đó mới rủ đi cà phê. Thì em cũng đi, em nói là lúc đó 10 giờ đêm rồi. Thì nó thôi đi giờ đi. 10 giờ đêm mình đi cà phê. 10 giờ đêm đi cà phê. Nói gì nè, bạn đó nói gì nè. Nói với em đó là bữa nào đi cà phê, có nói sao không đi hôm nay. Em hỏi luôn, em nói thẳng luôn đó, ủa sao không đi hôm nay mà phải đi đợi ngày khác là chắc Đây chắn là đàn không ông có. lịch lãm chưa? Ngày khác là chắc chắn là không có. Cái nói là nhưng mà bây giờ cái bạn đó mới nói là nhưng mà bây giờ tôi không có ra, ý là tôi ra khỏi nhà tôi không có đi bằng gì. Em qua chở, hỏi nhà ở đâu qua tới nhà chở đi luôn. Rồi xong thì lúc đó trong đầu cũng nghĩ là bạn bè thôi, không gì hết. Đi ra tới quán cà phê cũng nói chuyện bình thường. Xong đó hai đứa phát hiện là có cùng cái sở thích là thích karaoke. Mọi người là 1 giờ đêm đi karaoke. Vô phòng karaoke chỉ có hai đứa. Thì lúc đầu ngồi khoảng cách như nè. Em rất là giữ khoảng cách tại em xác định là bạn. Chứ em không có tôi tiến tới tại biết người ta có người yêu rồi mà Bạn mà đi cà phê, đi karaoke tại vì mà 1 giờ đêm. Lúc đó em đang buồn mà, em đang muốn cần có người đi chung thôi. Xong cái em đi ra em đi toilet. Em đi vô em cũng ngồi bình thường cái gì chứ. Tới bạn kia đi ra đi toilet, bạn kia vô ngồi sát bên em luôn. Ngồi kế bên em vậy luôn. Em không có để ý nha. Xong cái họ quay qua hỏi anh hát bài gì anh kêu đi. Nói với em á, xong cái Nhỏ tuổi hơn em à? không bằng tuổi em. Lúc đó hai đứa đang xưng tên với nhau. Cái sau đó tự nhiên kêu bằng anh em cái nó ủa sao kỳ vậy ta? Sao tự nhiên cái chuyện tên nghe nó kỳ kỳ rồi, ai nghe kỳ kỳ rồi, xong ok thôi cũng được. Rồi em mới choàng tay qua cái ngã vô người em luôn. Rồi em nói ủa sao kỳ vậy là sao em không hiểu. Rồi không bắt đầu, hiểu. Giờ đâu hai đi chơi tới sáng xong là cũng là chịu rồi, bắt đầu chịu đèn rồi. Qua tới ngày hôm sau, anh biết không, tới hôm bữa đó có lịch quay quảng cáo buổi sáng. Em đi chơi tới sáng đi quảng cáo luôn, đi quay quảng cáo về xong nha, cái em nhắn tin đó là đi chơi với anh không, nó ủa anh mới quay về xong ngủ đi. Không, anh không ngủ giờ anh tỉnh rồi. Xong cái đi chơi xong giờ về rồi, cái em hỏi nè, bây giờ em qua nhà anh ngủ đi. Cái bạn đó nói thôi em về nhà em ngủ chứ qua nhà anh ngủ làm gì. Cái này bây giờ em chỉ có 2 lựa chọn thôi, một là qua nhà anh ngủ, 2 là đi khách sạn. Là tới luôn rồi đó. Rất là thẳng thắn. Em rất là thẳng thẳng thắn. Tại vì em nghĩ như nè, trong tình yêu á quan trọng nhất là như nè, khi mình yêu mình phải có tình dục trước. Tại vì mình coi có hợp nhau không, chứ lỡ mà yêu nhau một thời gian dài cái tự nhiên cái chuyện tình dục nó không hợp. Chị cũng nghĩ vậy không? Rõ ràng em. Chứ bây giờ mình đi một cái thời gian quá dài mà tự nhiên tới lúc mà tình dục không hợp, Đúng. nó rất là tới lúc đó mình phải ép mình sống với nhau. Chính xác. Chi bằng mình ngay từ đầu mình thử luôn. Đó, thành ra là bắt buộc em chở bạn đó mấy vòng nhà luôn. Là tới nhà rồi nhưng mà em không cho về, em chở mấy vòng luôn. Xong cuối cùng bạn đó quyết định là về nhà em ở. Và về sau nhà em đó ngủ. Và sau đó là dọn đồ qua nhà ở luôn. Oh, wow. Là từ ngày hôm đó xong là Tới ở bây nhà giờ. em tới bây giờ luôn. Chị thì nghĩ vậy là phải hòa hợp, phải thực sự hòa hợp về cái khâu đó. Bởi vì sao? Chúng ta đã xác định một mối quan hệ lâu dài thì nó phải thực sự hòa hợp và hiểu nhau trong cái chuyện đó. Chứ nếu thiệt một người mà ở trên trời còn một người mà suốt ngày cũng không bao giờ lên được tới trời thì làm sao? Chúng ta văn minh hơn trong cách suy nghĩ đi. Bởi vì đó là sao? Như BB nói, đó là nhu cầu. Nhu cầu cơ bản của người. Mà nếu mà mình không hợp ngay từ đầu á, mình chấp nhận quen với nhau, lỡ sau này mình gặp một người khác hợp Thì sao? Tự nhiên gây tổn thương cho người đúng ta. thì đó, cái đó nó mới là cái vấn Và đề. cái chuyện đó trong cái quan hệ vợ chồng á cũng phải chia sẻ nhau. Anh thích như thế nào, em thích như thế nào để ngồi lại để cùng có thể hòa hợp. Đối với phụ nữ á, rất là nhiều người
không có chịu thoáng cái suy nghĩ Đúng mình đâu. rồi, Tại vì không người phải ta ai vẫn cũng như- vẫn còn muốn, người ta vẫn nghĩ nè, trời đây là cái bản thân của họ, còn yêu bản thân họ quá, họ nghĩ là không, cái đó nó ghê gớm quá, nó làm tổn hại tới họ. Không Không, nghĩ cái đó nó thuộc về dạng như là cái tư duy Đúng và rồi. cái văn hóa nữa, và cái những điều mà chúng ta được dạy từ nhỏ. Ví dụ như bản thân mẹ chị lúc nào dạy từ nhỏ là phải như thế nào, lớn lên nó ăn sâu, nó hình thành từ nhiều thế hệ này qua thế hệ đúng. khác. Những cái chuyện mình nói chưa chắc gì mình về mình nói ba mẹ mình Không, mình không chấp nghĩ nhận đâu. không Chính bao giờ. xác. Những cái tư tưởng của em suy nghĩ, bồ em cũng chưa chắc chấp nhận. Tại lúc đó bồ em cũng đâu phải là kiểu mà chịu liền đâu, những lưỡng lự với em mà, có nghĩa là vẫn phân vân là có nên đi hay không mà. Hay quá Bibi ơi. Vậy đúng không? Ồ. Được. Thích thẳng thắn quá ha. Chưa uống ly nào? Chưa luôn. Rồi Bibi tới em Tới em hả? Tới em hả? Bibi câu nào nó cũng qua hết á. Bibi Chị hồi nãy cái câu nãy chị qua rồi mà tại sao chị phải uống? Nó trong suốt như một tờ giấy luôn á Em kiểu. nói nghe nè, chị bắt đầu uống rồi chị bắt đầu chích choáng rồi, mà khi chị chích choáng thì chị nói rất là nhiều. Có những loại xỉn như sau. Bây giờ chúng ta khoan đi vào vấn đề, chúng ta sẽ phân tích loại xỉn như sau. Vô. Xỉn vô có những loại ngồi im cục, không nói gì, đúng không? Có những loại vô bắt đầu hát ca hát như Nga. Có những loại xỉn vô bắt đầu ma English, ma tiếng Anh nhập. Còn chị là bị gì? Chị là nằm ở cái bắt đầu làm bèm á. Không, có những loại Khóc lóc chị, á. có những loại khóc lóc nữa. Đó, không, chị không khóc lóc mà chị bắt đầu làm bèm, bắt đầu à, phân tích vấn đề cao siêu. Nhưng mà gì dễ thương, miễn là mặt không bị đỏ là được. Mặt có bị đỏ không? Không phải không? Đỏ chứ, rất Không, đỏ, không nhưng bị. mà chưa thôi, tại nhiều make up nữa. Hỏi đi Bibi. Rồi bây giờ Vô. tôi hỏi nè, mình sẽ hỏi anh Dustin là cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất hay là cái kỷ niệm mà xấu hổ nhất khi mà trên giường đi. Đáng nhớ hay xấu hổ? Chọn đi. Thôi vậy em chọn xấu hổ đi. Tại Xấu hổ đi nó mới khó dễ hơn. thương. Xấu hổ mới dễ thương đúng không? Có những cái dụng về ban đầu đó chị. Em có hay xúc bình sang con không? Nữa hả? Trời ơi, thiệt luôn á. Tết, ở ngày Tết đó nha mọi người. Có, nhưng mà không dám kể. Đúng. Má là sao kể được, là sao mà cho người ta đừng có ói. Thì xấu hổ là ví dụ như có một cái accident gì đó Đúng ở rồi. trên giường, Trong đúng lúc mà không? trên giường này kia đó. Tai nạn gì đó, hiểu Có không? chuyện mà chăn gối á, có cái khúc nào mà có, em thì có nhiều nha. Em cũng có nhiều cái xấu hổ lắm nha. Gì hả? Tại tuổi mới lớn mà có biết cái gì đâu chị, đương nhiên mình phải gặp những cái tình trạng xấu hổ rồi. Con gái thì nó sẽ có đèn đỏ. Con trai nó có cái gì? Trời ơi. Rồi chị vấn đề rồi đó. Bibi ngại kìa. Lần đầu tiên thấy Bibi ngại. Bây giờ muốn tôi uống hay là muốn tôi nói? Là nói lên Uống đi, là ói uống hết đi, mà. uống đi, uống đi, uống đi. Uống đi. Mỗi người chọn một ly đi. Đủ rồi đó, thấy không? Nước phải không? Chị biết đúng không? Nước. Thôi đúng vậy. Hai đứa Để mình tôi đó. nói là được rồi. Hai đứa mình đó. Đã bao giờ chị bắt gặp người yêu của chị hiện tại là ngoại tình chưa? Từ trước tới bây giờ khi mà Thư yêu thì chưa bao giờ cái mối quan hệ của Thư nó ảnh hưởng bởi người thứ ba hết. Và Thư suy một điều, khi nào người nào mà ở bên chị rồi thì chắc chắn người thứ ba sẽ không bao giờ có cơ hội chen vào. Đúng như chị Thư nói là những con nhỏ đó nhiều khi nó thấy bà nó cũng không dám vô. Thiệt, cái con nhỏ đó mà thấy bà Thư nó cũng không dám nhào vô nữa. Nhưng mà có những trường hợp đó, qua đường hay là mấp mé gì đó mình không biết được. Tại vì khó đoán là các chị. Có những cái lúc giống như bản thân em nha, có những cái trường hợp em say nắng vẫn có một chút tình cảm, cái đó rồi cũng là ngoại tình trong tư tưởng rồi. Nhưng mà có quan trọng là cái người đó có kìm lại không? Hay Theo cái chị người đó là tiến tới luôn. ngoại tình, nếu chị không bắt gặp thì cho Vậy qua. nè, chị rõ ràng lắm, chị dễ tính lắm. Đối với chị không có gì gọi là mãi mãi hết. Chỉ có cha mẹ đẻ mình ra là Đúng. mãi mãi, con mình sinh ra là mãi mãi. Đúng. Còn tất cả những mối quan hệ trong xã hội này không có gì là mãi mãi cả, và đặc biệt là tình yêu. Cơ bản thôi, em nhìn em soi gương hoài, em có chán không? Đó là lý do tại sao phẫu thuật thẩm mỹ người ta phát triển tới mức độ như vậy. Cái sao soi gương sao cái mũi nó thấp quá, mình nên làm cao cao lên chích về đó, đúng không? Nên trong tình yêu cũng vậy, không có gì là mãi mãi. Chị đã từng nói với những người đã từng bước qua cuộc đời chị, là những người yêu đã nói em hoàn toàn chấp nhận chuyện ăn bánh trả tiền. Anh có quyền ăn bánh trả tiền ở ngoài đường, nhưng làm ơn đừng cho em biết. Nguyên tắc của em đầu tiên, không bao giờ có chuyện cặp bồ ngoại tình về hành hạ vợ con, lấy tiền của gia đình ra đường nuôi người khác. Không có chuyện cặp bồ còn ăn bánh trả tiền, ok. Còn một khi đã cặp bồ và phản bội, 30 giây thôi, con sẽ được đổi tên qua họ của chị là họ Trần. Vậy thôi. Còn cái chuyện mà thực sự mình nhìn mình Ok, còn chán đồng mà, ý. huống chi đàn ông mà nhìn Cái đó mình văn minh. Không, em cũng vậy thôi. Lúc trước em biết người bồ em ngoại tình, em chỉ hỏi đúng một câu thôi: có còn yêu em không? Yêu. Thì tiếp tục Tiếp tục. Còn nếu mà Trả lời lấp lửng hay là cái này kia là hiểu rồi đó. thì chia tay. Tại vì hai cái đó nó khác nhau, mình có thể tách ra được mà. Đúng, em hiểu được cái vấn đề mà. Cái đó là mọi người là quan hệ là nhu cầu,
em ví dụ nha, có những người nhìn là chỉ muốn làm tình, còn có những người nhìn là chỉ muốn yêu. Đúng rồi. BB, chị là một cái trường hợp chị ra người ngoài đường gặp rất nhiều đàn ông nói với chị nhìn mặt em anh chỉ nghĩ tới cái giường. Thì đó em nói đó. Hiểu không? Thì đó nãy nói chị mặt chị dâm. Đó, trường hợp của chị rất là nhiều. Nhưng mà quan trọng là mình tiếp nhận thông tin như thế nào và cuộc sống mình như thế nào và mình suy nghĩ như thế nào thôi. Đúng. Hiểu Có nghĩa không? là vấn đề là gì nè, khi mà mình xác nhận người đó là người yêu của mình thì mình chỉ yêu đúng người đó thôi. Còn khi mà mình xác định cái người đó chẳng hạn mình muốn quan hệ, thôi quan hệ vui xong rồi thôi, hai đứa không có gì hết. Nhưng mà đừng có cái chuyện mà trong lúc yêu một người, Đúng. quan hệ một người mà để mất tình cảm với người đó, Chính xác. là có nghĩa là mình bị dây dưa hai người luôn. Còn nếu mà quan hệ vui thôi không sao. Là mình phải phân biệt người yêu và bạn tình nó khác nhau. Một đêm tình của chị Trác Thúy Miêu, đúng rồi. Chị có một cái vở là một đêm tình. Chị nói về những cuộc tình một đêm. Nhưng mà khi mà nói tình một đêm nó khác với một đêm tình. Một đêm tình nó có thể nó khác. Có tình cảm nữa. Đúng, có tình nó cảm. có thể là một buổi ăn uống, có thể là một cái buổi đi coi phim, đi coi hòa nhạc. Nhưng mà cái đó em nguy hiểm, em nói thiệt, cái đó mới nguy hiểm. Đúng. Tại vì khi mà mình thà tình một đêm rồi thôi, Chính chứ còn xác. cái đó là còn dây dưa nha anh. Còn một đêm Còn tình. dây dưa nha. Câu hỏi cho chị của chị dành cho BB. Chặt đi chị. Bây giờ làm sao mà nó phải uống? Một nghệ sĩ Việt mà sau khi bạn thấy họ phẫu thuật thẩm mỹ xong, cảnh họ không còn xấu lúc mà chưa đi Có phẫu nghĩa là thuật, không còn được như ban đầu. xấu hơn nữa. Em thấy có nhiều trường hợp rồi, nhưng mà một cái trường hợp mà đáng tiếc á hả? Một cái trường hợp mà em thấy đáng tiếc nhất á là em phải uống thôi. Hay quá. Thấy chưa? Em thấy chưa? Đừng bao giờ hỏi về tình dục, BB có thể trả lời được. Hiểu không? Con này nó ghê gớm lắm. Nhưng Hiểu mà không? nói về kiểu mặt mũi nhan sắc thì nó sẽ Đúng, nó sẽ không. né. Tại nói về phụ nữ mình không nên. Nói về phụ nữ là nói về Ủa? tổn thương người ta. Đâu có chị phụ nữ mới thấu thẩm mỹ đâu chị. Nhưng mà trường hợp nam ít lắm anh. Nó không có Trường gọi hợp là nam hiếm điển lắm. hình. Yeah. Quả báo tới rồi. Có khi nào cái này cũng là rượu không anh? Maybe. Nước rồi. Đỡ quá. Đỡ quá. Ok, chúng ta đã hoàn thành trò chơi rồi. Rất là cảm ơn hai người rất là nhiều. Ok, lì xì cho Ồ. Lấy về. Cảm ơn anh. Bây giờ sao cầm đây nè. Dạ không cho. Được không? Được. Rồi, chúc mọi người năm sau sẽ có Em nhiều ơi, thêm em nhiều công việc thật là dung như ý muốn nữa. Thật sự rất là cảm ơn Dustin đã mời chị và BB Trần hôm nay tới đây để được chia sẻ rất nhiều thứ. Một lần nữa rất là hết sức trân trọng những tài năng trẻ như BB Trần và em. Mong là show của em sẽ được mọi người hết sức là đón nhận. Và chị thấy cái show này một show hết sức là hoàn toàn mới lạ và đặc biệt hết sức văn minh và chị thích điều đó. Và đặc biệt là phải chúc cho cái kênh của anh là càng ngày càng phát triển hơn Đúng. nữa. Càng nhiều người subscribe nữa và càng nhiều nhà tài trợ vô nữa thì cái show mình mới càng lớn mạnh hơn được. Yeah. Thì rất là cảm ơn hai người là vì hai người đã nhận lời đến mà cũng rất là hợp tác, rất là vui vẻ và thẳng thắn là cái điều mà hai Dustin thật sự là rất là nể hai người. Ủa chị em thẳng lắm hả? Đúng rồi, mình Vậy là phải chưa thẳng đâu, vậy là chưa đó. Thật ra ban đầu á thì khi mà thấy chị Thư bước vô là đang đứng trong đây sẵn rồi thì tao mới núp từ từ lòn Ủa vậy hả? lòn qua đây nè, qua cái góc bên đây nè, đứng để cho chị Thư đừng có thấy. Nhưng mà sao thấy không ổn, cái phải trốn ra ngoài cầu thang. Mà trốn ra ngoài cầu thang xong á sợ là nhiều khi mà bước ra nữa mình núp lên tới trên kia, phải chạy lên tới trên kia. ơi, cái cảm xúc mà kết thúc một cái năm cũ, nhìn lại một chặng đường của hai chị em cùng đi với nhau và ngồi đây để chia sẻ những điều của năm mới, hết sức là cảm thấy cảm ơn Dustin, cảm ơn chương trình này. Tôi nghĩ là Bar Story thì sẽ có thêm nhiều cái khách mời đa dạng nhiều hơn và không chỉ gói gọn trong nghệ thuật. Bar Story một câu chuyện kể như thế nào và đối tượng đi bar không chỉ là riêng là nghệ sĩ đâu, hoặc là để một cái bạn ngoại đạo với nghệ thuật ngồi với một người nghệ thuật, cả hai cùng chia sẻ quan điểm thì tôi nghĩ sẽ thú vị như thế nào. Và em nghĩ có hai điều gì nè. Thứ nhất á, là trò chơi phải nặng đô hơn xíu nữa. Đúng. Thứ hai là rượu phải mạnh hơn. Chính xác. Và tại vì khi mạnh hơn thì lúc mà xỉn rồi Nói chuyện nhiều nó hơn đó. cũng mạnh miệng hơn. Và rất mong một ngày nào đó Thư và BB Trần sẽ quay lại với Bar Story và lúc đó xịn quắc cần câu và nói Lầy hết. Rồi năm mới, năm Kỷ Hợi thì nhân dịp này thì Dustin và các anh chị em nghệ sĩ cũng chúc cho các khán giả
có một năm mới thật là vạn sự như ý. Sang năm hợi, Nam Thư xin chúc mọi người mọi điều thuận lợi, niềm vui thì phơi phới. Chúc mừng năm mới. Năm mới nha, em sẽ chúc cho mọi người là phát tài, phát lộc nhưng mà không phát tướng. Chúc mừng năm mới. Và mọi người nhớ đăng ký kênh Dustin on the Go cũng như là đăng ký kênh của chị Nam Thư Official nè và BBTV để theo dõi thêm nhiều clip nữa của chúng tôi trong thời gian sắp tới nha. Bye bye.